Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cái cách lựa chọn các đơn vị và ghép các đơn vị làm sao cho nó tối ưu để trước 182 ngày. Để cho đến cái thời điểm mà các bạn mở đơn vị hiện đại thì chúng ta sẽ có các đơn vị hiện đại để chúng ta trải nghiệm ngay. Ok. Rồi tại sao mình lại chọn cái tiêu đề là nâng cấp quân đội trước 182 ngày? Là bởi vì khi các máy chủ của bạn đến 182 ngày thì nó sẽ chuyển sang một cái chế độ mới. Đó là cho phép các bạn lựa chọn các đơn vị 7.2 để tiến hóa lên hiện đại. Đây là một trong số những cột mốc rất quan trọng trong trò chơi game Warpath. Nhưng nhiều người không thể chuẩn bị nổi cho cột mốc này. Thế thành ra là chúng ta sẽ bị thọt ắc hoặc là sẽ bị yếu dần đều. Thì cái video clip này của mình là dành cho những người chơi nông dân, free to play, hoặc là thậm chí là những người chơi mà chỉ nạp những cái gói hội kín hoặc là hợp đồng vũ khí mỗi tháng thôi. Bởi vì những người chơi thuộc hệ này sẽ không có nhiều điều kiện để sửa sai, để khắc phục hậu quả, cũng như là để cải thiện cái đội hình quân đội cũng như lối chơi của mình. Mà thường những đối tượng này thì lại hay mắc phải các sai lầm. Cho nên nếu như chúng ta có cơ hội chuẩn bị sẵn trước cái thời điểm 182 ngày thì là tốt nhất. Ok. Rồi, việc đầu tiên cần làm của những người chơi game Warpath đó chính là chúng ta phải đặt được mục tiêu của mình muốn hướng đến trước cái thời điểm 182 ngày là mình có những gì. Thì ở đây mình có chia ra làm 3 cái loại mục tiêu. Mục tiêu tốt là cái tài khoản của bạn sẽ có 3 đơn vị 7.2 của mỗi phe. Còn mục tiêu khá là chúng ta sẽ có một phe có một đơn vị 7.2. Còn các phe còn lại thì chúng ta có các đơn vị 7.0 hoặc là 7.1. Còn mục tiêu trung bình là các bạn phải có ít nhất 2 đơn vị 7.1 của 3 phe. Ok. Bởi vì để cần lên được một đơn vị hiện đại, bạn cần phải có ít nhất một chiếc 7.2 trong kho đồ. Để từ đó chúng ta mới có tiền đề để nâng cấp lên các đơn vị hiện đại. Còn nếu như đến thời điểm 182 ngày mà bạn không thể đạt được một đơn vị 7.1 trong kho đồ thì có lẽ là bạn đang thất bại. Thế thì tùy vào từng điều kiện đầu tư của mỗi người khác nhau mà chúng ta sẽ có các mục tiêu khác nhau. Tuy nhiên nếu như chúng ta xác định mục tiêu chuẩn ngay từ đầu thì sẽ có khả năng chơi trò chơi nó đơn giản và nó nhẹ nhàng hơn. Còn nếu như chúng ta không có mục tiêu thì chúng ta sẽ trải qua cái quá trình rất là gian nan và vất vả về sau này. Cái thứ hai là chúng ta cần phải đặt mục tiêu về sĩ quan. Thì sĩ quan chúng ta có Percy là một trong số những sĩ quan miễn phí mà các bạn có thể nhận được ngay ở trong giai đoạn đầu của trò chơi. Thế mục tiêu là chúng ta phải đưa cô làng này lên level 60 thì chúng ta sẽ có Percy thức tỉnh. Đi kèm theo đó là trước thời điểm 182 ngày bạn cần phải có ít nhất một sĩ quan khác cũng thức tỉnh kèm theo đó và thừa ra 720 tượng vàng để bên ngoài để chúng ta có thể nâng cấp các sĩ quan khác khi mà cái thời điểm máy chủ 180 ngày mở ra là chúng ta sẽ có thể đầu tư vào một sĩ quan khác thức tỉnh để kết hợp với cái đơn vị mà bạn nâng cấp lên hiện đại thì chúng ta sẽ có một cái bàn đạp rất tốt để tham gia và trải nghiệm vào cái quá trình mà chúng ta chơi ở các đơn vị hiện đại. Ok. Rồi thì nhiều anh em cày chay thì sẽ bảo rằng là tiền đâu hoặc là tượng đâu mà nâng cấp lắm thế. Thì ít nhất mục tiêu bạn cần đạt được đó là chúng ta sẽ phải có thêm một cái sĩ quan khác thức tỉnh. Ví dụ như là Antonia Shevchenko, ví dụ như là cỗ máy chiến tranh hoặc là Spanner vân vân. Đấy là tùy vào nhu cầu và mục đích của bạn. Nhưng ít nhất ngoài Percy bạn cần phải có một cái sĩ quan khác thức tỉnh nữa để làm bàn đạp cho bạn trong cái quá trình trải nghiệm về sau này.
Còn nếu như mà bạn không thể đạt được hai cái điều này thì có lẽ rằng bạn sẽ không thể nâng cấp được lên đơn vị hiện đại là một. Bạn sẽ không thể chống lại những người chơi khác, bởi vì người ta có các đơn vị hiện đại, có các sĩ quan khỏe hơn rất nhiều. Và khi đó bạn mang đơn vị của mình ra ngoài chiến trường để chiến đấu thì tỷ lệ kill và tỷ lệ death, tức là giết và chết, nó là 1-10, tức là mình giết được địch 1 thì mình chết 10. Từ đó thì bạn sẽ nảy sinh cái tình trạng là chán game, rồi là muốn bỏ game hoặc là muốn nhảy sang các server mới để làm lại cuộc đời. Vậy thì làm thế nào để có thể tránh được cái tình trạng đó? Thì đây chính là cái video clip của bạn, hãy theo dõi ở phần tiếp theo nhé. Rồi, ngay đầu clip mình đã yêu cầu các bạn phải xác định mục tiêu mình cần đạt được, đó chính là ít nhất phải có một đơn vị 7.2. Còn nếu không đạt được 7.2 thì chúng ta phải có ít nhất là 2 đơn vị 7.1 để sau này mình còn phấn đấu thêm một cái đơn vị 7.1 nữa. Để làm gì? Để từ các đơn vị 7.1 này mình mới có thể ghép được lên đơn vị 7.2. Đây là cái kiến thức rất cơ bản mà mình đã nhắc đi nhắc lại rất nhiều các video clip hướng dẫn người chơi mới rồi. Đó là chúng ta sẽ sử dụng 3 đơn vị 7.1 bất kỳ, nó sẽ ghép được thành một đơn vị 7.2. Như vậy là cách nhanh nhất để đạt được 3 đơn vị 7.1 là cách nào? Trước tiên là trong trò chơi game này chúng ta sẽ có 3 phe khác nhau, Mỹ, Đức và Nga. Và mỗi một phe thì nó đều có các đơn vị mạnh yếu khác nhau. Và tất cả các phe này được nhà phát hành thiết kế nó đều bình đẳng và công bằng với nhau cả. Cho nên phe nào cũng được. Nhiệm vụ của bạn là cần phải xác định mình chơi phe nào trước. Sau đó sử dụng toàn bộ các phiếu chiêu mộ màu vàng, hay mình hay gọi là phiếu thưởng phe, để mở vào cái phe mà bạn đang chơi. Ví dụ bạn chơi phe Đức thì bạn chỉ mở vào những cái phe của Đức. Vào ngày thứ 5 thì bạn cần phải tìm các thành phố của phe Đức để mở. Hoặc nếu như bạn chơi phe Mỹ thì vào ngày thứ 5 bạn cần phải tìm các thành phố có phe Mỹ để mở. Và ngược lại, nếu như bạn chơi phe Nga thì bạn cần phải tìm các thành phố mở phe Nga vào ngày thứ 5 để mình mở cái phiếu màu vàng này để lấy ra được nhiều đơn vị của cái phe đó nhất có thể. Ok. Sau khi đã xác định được phe mình cần chơi thì các bạn cần phải hiểu thêm một cái điều nữa, là rằng là tất cả các đơn vị trong trò chơi game này không có đơn vị nào yếu, mà chỉ có kỹ năng của người chơi yếu thôi. Đơn vị nào cũng tốt, đơn vị nào cũng khỏe nếu như chúng ta chơi đúng chức năng và vai trò của nó. Còn nếu như chúng ta sử dụng sai thì không có đơn vị nào khỏe cả. Nhưng rất nhiều người chơi mới không nhận ra được điều này và họ bắt đầu lên các diễn đàn để hỏi về cái quá trình nâng cấp đơn vị và lựa chọn đơn vị. Tuy nhiên khi mà một người chơi mới tham gia vào các diễn đàn và họ đặt câu hỏi thì nó cũng giống như cái ảnh chế đang được hiện ở trên màn hình của các bạn. Rất nhiều người chơi đã từng chơi cái trò chơi game này, họ chơi rất lâu rồi, họ trải qua rất nhiều lớp, rồi rất nhiều meta, rồi các phiên bản của trò chơi game Warpath, và khi họ trình bày, họ hướng dẫn bạn thì họ đang đứng ở cái vị trí của người ta ở cái thời điểm người ta đang chơi và hướng dẫn bạn cho những người mới. Và như vậy là chúng ta sẽ có rất nhiều các hướng chơi khác nhau, các lối chơi khác nhau, cách xây dựng đội hình khác nhau. Và với một người chơi mới như các bạn, những thuật ngữ trong game các bạn đã không hiểu, và cái việc đứng phân vân lựa chọn rất nhiều các đơn vị khác nhau khiến cho bạn bị bối rối. Và rồi vì sợ sai cho nên là ngay trong giai đoạn đầu của trò chơi, mới được 1 đến 2 ngày, 3 ngày chơi game thôi, các bạn đã đăng đàn để hỏi những người chơi khác về cái việc ghép xe, ghép các đơn vị và lựa chọn các đơn vị. Và sau khi nhận được rất nhiều lời tư vấn từ rất nhiều người khác nhau thì đây chính là cái con ắt trong tương lai của các bạn. Các bạn nâng cấp rất nhiều đơn vị, rất nhiều xe, bởi vì mình không biết mình thích đơn vị nào, mình không biết là đơn vị nào mạnh, đơn vị nào yếu. Ai tư vấn cái gì là mình bắt đầu nâng cấp cái đơn vị đó. Và rồi các bạn mắc phải sai lầm rất nhiều. Và mình thấy rất nhiều người chơi mắc phải cái sai lầm này, mặc dù mình đã có ít nhất 2 video clip dành về cái sai lầm này. Các bạn có thể tìm lại ở trong đống playlist của mình về 2 cái video này để xem các sai lầm khác là gì để mình rút kinh nghiệm nhé. Còn nếu không thì lại gặp phải một câu hỏi của các bạn ở trên diễn đàn, có nên xóa ác hoặc là chơi server mới hay không? Cho nên mình nhắc lại là gì? Khi các bạn đã quyết định nâng cấp một đơn vị nào từ 6.1 lên đến 7.0
là chúng ta phải xác định mình cần tìm 2 đơn vị 7.0 giống y hệt như vậy nữa để từ đó có thể nâng cấp lên 7.1, và mục tiêu của mình là phải là 7.1 thì mình mới dừng. Rồi, ở đây có một lưu ý đặc biệt là đối với những đơn vị mà 5 sao mới xuất hiện, ví dụ như là Super Heavy Tank SH ấy, hoặc là Rocket Launcher là dàn phóng tên lửa, hoặc là Fighter Bomber là những đơn vị 5 sao mới xuất hiện, thì chúng ta cần phải xác định là trong kho đồ của mình phải có ít nhất từ 4 đến 6 cái đơn vị 5.1 của nó thì mình mới nâng cấp lên cấp tiếp theo. Một lưu ý khác là trong quá trình ghép xe, các bạn tuyệt đối không nên sử dụng phôi của chính nó để ghép lên các đơn vị cấp cao hơn. Ví dụ như là với dàn phóng tên lửa chẳng hạn, bạn đang dùng một cái con dàn phóng tên lửa 5.1 khác để ghép vào một đơn vị dàn phóng tên lửa để nâng cấp lên 6 sao. Điều này nó gây ra lãng phí về phôi. Tương tự như vậy, một chiếc máy bay ném bom của Mỹ bạn được dùng làm phôi để nâng cấp một chiếc máy bay khác lên 6.0. Và sau này bạn rất khó có thể để tìm ra được các phôi của dàn phóng tên lửa hoặc phôi của máy bay ném bom hoặc phôi của các đơn vị SH, bởi vì cái này phải 5 sao mới xuất hiện, mà 5 sao đã khó rồi nhé. Đó là lý do vì sao trong cái kho đồ của các bạn thường xuất hiện những dạng như thế này, là một đơn vị dàn phóng tên lửa 7.0, một đơn vị pháo 7.0 và một đơn vị xe tăng hạng trung 7.0. Bởi vì các bạn nghe rất nhiều tư vấn của nhiều người khác nhau và thấy đơn vị nào cũng hay, cho nên mình muốn trải nghiệm cái đơn vị đó, thành ra là bạn đang hóa vàng cái account của mình mất rồi. Như vậy là điều không nên, mà thay vào đó là các bạn cần phải tìm kiếm ở trong kho đồ làm sao có 3 đơn vị 7.0 của cùng một con xe nhé. Ví dụ như ở trên hình bạn cần phải tìm được 3 đơn vị 7.0 của dàn phóng tên lửa, như thế này mới là đúng này. Hoặc là 3 đơn vị pháo lựu 7.0, sau đó mình mới tính chuyển sang các đơn vị khác. Ví dụ như ở đây mình có một đơn vị SH 7.1 rồi, mình chuyển sang một đơn vị là diệt tăng 7.1 để mình trải nghiệm xem diệt tăng nó có hay không. Sau đó mình lại tìm thêm một đơn vị xe tăng hạng trung để mình thử trải nghiệm cái đơn vị xe tăng hạng trung xem, và từ đó mình sẽ có góc nhìn và mình sẽ có sự so sánh là ba cái đơn vị này nó có ưu và nhược điểm như thế nào, nó có đúng so với cách cộng đồng mạng ở trên Facebook người ta tư vấn hay không, và nó có phù hợp với bản thân mình hay không. Rồi từ đó mình mới quyết định giữ lại một trong 3 đơn vị này. Giữ lại có nghĩa rằng bạn sẽ ghép 2 đơn vị còn lại vào một đơn vị để nâng nó lên 7.2. Từ đó làm bàn đạp lên các đơn vị hiện đại. Ok. Rồi ở đây mình có danh sách 3 đơn vị tiêu biểu nhất của 3 phe mà các bạn có thể cân nhắc lựa chọn để trải nghiệm trong quá trình chơi game. Bởi vì các đơn vị này là thường tìm kiếm rất dễ trong quá trình mở xe và cũng có thể phục vụ cho các bạn cái quá trình trải nghiệm. Rồi, điều cuối cùng để giúp cho cái đơn vị của bạn có sức mạnh lớn nhất thì bạn cũng cần phải tập trung vào mục nghiên cứu, và lưu ý bạn đã chọn mở cái thẻ phe màu vàng là của phe nào thì trong phần công nghệ bạn cũng tập trung vào cái phe đó để nghiên cứu nhiều hơn so với những phe còn lại. Ví dụ bạn chơi các đơn vị xe tăng của Đức làm chủ lực thì bạn sẽ nghiên cứu cái nhánh ở giữa được nhiều hơn. Và khi đến cái mốc lưng level 200 thì bạn cũng lựa chọn cái mục ở giữa. Hoặc nếu như bạn chơi các đơn vị xe tăng của Nga thì bạn sẽ đi ở đường trên, và đơn vị xe tăng của Mỹ thì các bạn sẽ đi đường dưới là chủ đạo. Tránh nghiên cứu lan man để mất thời gian, tốn tăng tốc và tài nguyên mà tài khoản của bạn nó không thực sự mạnh. Rồi khi bạn đã xác định được sở thích chơi game, đặc trưng của từng xe và độ mạnh yếu của từng đơn vị thì khi đó bạn sẽ tự mình quyết định xem là nên đưa đơn vị nào lên 7.2 để từ đó chúng ta có thể nâng cấp lên đơn vị hiện đại. Và khi lên đến đơn vị hiện đại thì bạn không có nhiều lựa chọn để có thể tối ưu hóa về mặt đội hình đâu. Bởi vì mình là nông dân, mình free to play thì trong kho đồ của bạn lúc này chỉ có duy nhất một chiếc xe thôi.
Và như ở trên hình bạn thấy, chúng ta không thể đòi hỏi nhiều về mặt đội hình lúc này được. Cả kho đồ của bạn chỉ có một xe để chiến đấu. Còn những xe còn lại, một số người chơi thì triển khai ở level 1, một số người chơi thì thậm chí triển khai 5.1. Còn có những người có điều kiện thì để 7.0 hoặc là 7.2. Để cho oai vậy thôi chứ thực tế chiến đấu thì không tính. Và các bạn cần xác định rằng lên đơn vị hiện đại là nhà cửa của chúng ta không còn một manh giáp nào cả, chỉ duy nhất có một con như vậy thôi. Ok. Rồi, tổng kết lại là gì? Trước khi đạt tới giai đoạn 180 ngày thì các bạn chỉ nên để các đơn vị ở dạng 7.1 và chúng ta trải nghiệm hết cỡ các cái đơn vị 7.1 đó đi. Sau này lên đến đơn vị hiện đại thì chúng ta sẽ quyết định sau. Chứ nếu như các bạn lên đến 7.2 xong rồi thì cái cơ hội quay đầu của bạn sẽ rất khó. Rồi, còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau. Goodbye.